Phụ nữ luôn muốn làm mọi cách để thu hút và giữ chân người đàn ông của mình. Tuy nhiên, một số điều chị em thường làm lại phản tác dụng, xâm phạm quá mức không gian riêng của đàn ông. Đôi khi, đàn ông thu mình lại và chỉ muốn ở một mình. Đây là lúc họ cần một khoảng không gian tránh xa thế giới ồn ào để suy nghĩ thấu đáo và đưa ra giải pháp cho các vấn đề mình đang bận tâm. Không phải lúc nào đàn ông cũng muốn trò chuyện, chia sẻ và khi gặp chuyện không vui. Tốt nhất hãy để anh ấy có không gian riêng để giải tỏa tâm lý. Sau đó, tâm trạng của anh ấy sẽ tốt hơn và có thể sẽ giải thích tại sao anh ấy muốn chui vào vỏ ốc của mình. Chị em cần hiểu đàn ông những lúc này và hãy để anh ấy được một mình. Đừng cố gắng tìm hiểu, hỏi han quá nhiều hoặc không tôn trọng nhu cầu không gian cá nhân của họ. Càng làm như thế chỉ khiến đàn ông thêm mệt mỏi và chán ngấy bạn mà thôi. Không chú ý đến vẻ ngoài của mình. Người đàn ông nào cũng muốn một người phụ nữ mà mình có thể hãnh diện khoe với tất cả mọi người. Anh ấy bị thu hút bởi vẻ đẹp của bạn và mong người phụ nữ của mình chăm sóc vẻ bề ngoài chỉn chu cả khi đã có con cái. Nhưng thực tế thì có vẻ như đàn ông đã kết hôn với người phụ nữ già nua hơn cả mẹ mình, vì phụ nữ không quan tâm chăm sóc bản thân. Một số chị em thì để nhà cửa bừa bộn, nhếch nhác với lý do là bận chăm sóc con cái. Những người khác thì không còn chăm chút ăn mặc như trước khi kết hôn nữa, vì nghĩ rằng đã là vợ chồng rồi, đâu cần phải giữ nữa. Đàn ông thích những thứ đẹp đẽ, mùi thơm, kiểu tóc và cách ăn mặc đẹp. Hãy để ý đến quần áo, mái tóc của bạn khi ở nhà hoặc khi đi ra ngoài. Tập thể dục cho cơ thể săn chắc, khỏe khoắn. Hãy trở thành người phụ nữ xinh đẹp mà anh ta đã từng yêu. Và đây cũng là cách bạn yêu bản thân mình. Kiểm soát, ghen tuông, can thiệp quá sâu vào đời tư của chàng. Ai cũng có cuộc sống riêng của mình, kể cả khi yêu đương. Kết hôn thì vẫn có một góc nào đó riêng tư nhất mà người khác cần tôn trọng. Việc can thiệp, kiểm soát quá sâu, ghen tuông vô lối của phụ nữ đối với một nửa của mình không chỉ khiến đối phương khó chịu mà còn làm nảy sinh tâm lý coi thường trong suy nghĩ của đàn ông. Ví dụ nhỏ thôi, hiện tại bạn đang yêu, nhưng bạn gái suốt ngày rình rập đọc tin nhắn trong điện thoại, kiểm tra email, âm thầm theo dõi mọi việc mình làm, thì có người đàn ông nào thoải mái được? Những hành vi này thể hiện sự không tin tưởng của phụ nữ vào người mình yêu, đồng thời nó cũng là biểu hiện của thái độ thiếu tôn trọng. Và khi bạn đã không tôn trọng người khác, thì đừng hy vọng người ta tôn trọng mình. Dù có là người yêu bạn chăng nữa, họ cũng sẽ đáp trả lại y nguyên những gì họ nhận được. Nói khác đi là họ coi thường bạn. Niềm tin và sự tôn trọng bao giờ cũng là những yếu tố quan trọng hàng đầu để tình yêu hôn nhân được bền vững. Tự mình phá vỡ điều này, phụ nữ đừng trách mình khi bị đàn ông coi thường. Dễ dãi với đàn ông. Nhiều cô nàng từng mắc bẫy khi tưởng đàn ông thích thú trước hành động tán tỉnh của bạn, thì anh sẽ nhanh chóng phải lòng bạn. Bề ngoài, chàng trai nào cũng tỏ ra nồng nhiệt hưởng ứng những trò à ơi của phụ nữ, thậm chí họ còn a dua theo. Song đó chỉ là trò giải khuây của cánh mày râu mà thôi. Nếu cô nào không tỉnh táo,
mà buông mình theo sự tán tỉnh của đàn ông. Họ dễ bị đánh giá là gái dễ dãi, và tất nhiên đàn ông luôn coi thường đối tượng này. Suy luận bất di bất dịch của phái mạnh là cô ấy dễ dãi với họ, thì ắt sẽ dễ dãi với người khác. Thế nên, lời khuyên dành cho các nàng là dù trong hoàn cảnh nào, cũng nên giữ giá cho mình. Đừng biến mình trở thành kẻ dễ dãi trong mắt người khác giới. Chỉ cần một sự nhiệt tình thái quá với bạn bè khác giới, con gái đã bị đánh giá này nọ. Còn với trường hợp nhiều nàng ngang nhiên tán tỉnh, ve vãn đối tượng khác trước mặt một nửa của mình, chắc chắn đàn ông sẽ không tha cho hành động này. Dù bạn xinh đẹp tới đâu thì đã là con gái, vẫn nên giữ một chút thể diện, chút duyên ngầm cho mình. Như thế đàn ông mới thích, mới tôn trọng. Lừa dối. Không điều gì khiến đàn ông đau đớn hơn là bị cắm sừng. Dù tình yêu trong người đàn ông lớn đến mấy, sự bao dung trong họ rộng đến bao nhiêu, thì chỉ cần một lần lừa dối, một hành động có xu hướng phản bội của nửa kia cũng đủ để đẩy họ ra xa bạn. Đàn ông coi việc bị lừa dối là nỗi nhục lớn nhất đời, cho dù anh không nói ra, hoặc cũng có lúc chính anh là người từng lừa dối. Nhưng tâm lý chung của phái mạnh là không thể chấp nhận một người phụ nữ gian dối. Từ yêu thương say đắm, ngưỡng mộ đến mức sùng ái, đàn ông có thể quay ngoắt 180 độ tỏ ra khinh miệt, coi thường người con gái đã lừa dối họ, và sau đó dù có nỗ lực bao nhiêu để được tha thứ và chuộc lỗi, thì phụ nữ cũng khó mà thay đổi được thái độ khinh miệt ở người đàn ông của mình. Với riêng một số người thì sẽ không bao giờ bình thường hóa lại quan hệ với nửa kia, chỉ cần biết cô ấy có ý đồ lừa dối mình. Có thể mọi người cho là ích kỷ, song tâm lý chung của đàn ông là thế. Trong nhiều mối quan hệ, sau khi người con gái phản bội, đàn ông nói là cho qua, nhưng trong thâm tâm, họ thật lòng không thể bỏ qua. Và chỉ cần có một chút sơ suất, đàn ông cũng dễ quy chụp phụ nữ mắc phải lỗi lầm cũ. Nghĩa là hành vi lừa dối của phụ nữ đã gieo vào lòng đàn ông một sự khinh miệt mặc định. Chính bởi thế, việc tiếp tục duy trì quan hệ yêu đương, hôn nhân sau khi người phụ nữ từng một lần phản bội sẽ rất mệt mỏi cho cả đôi bên. Mắc những tật xấu của đàn ông. Đàn ông còn không thể chấp nhận được những tật xấu của phái mình, huống chi là phụ nữ mắc phải chúng. Một số tật xấu điển hình của đàn ông có thể kể đến như ham mê nhậu nhẹt, hay say xỉn, thích đàn đúm bạn bè, nóng nảy, gia trưởng, tự phụ. Một số người đàn ông dị ứng với cô gái nào mắc phải một trong những tính xấu trên. Biết là không ai hoàn hảo, nhưng khi phụ nữ nhiễm phải những điểm xấu không phải đặc trưng tính cách của mình, thì rõ ràng con người đó phải có vấn đề. Đánh giá những nét tính cách đó không phải tự thân sinh ra, nên nó hoàn toàn có thể sửa chữa, thay đổi được. Nhìn vào đàn ông, phụ nữ nhận thức được rõ ràng ảnh hưởng tiêu cực của những tật xấu này. Vậy nên, nếu không biết cách loại bỏ nó ra, thì thực sự đó là người phụ nữ đáng bị coi thường. Hơn thế nữa, những tật xấu này khiến cho phụ nữ mất hẳn sự nữ tính vốn có ở mình. Họ cũng chẳng còn sức hút đối với nửa kia nữa. Người đàn ông nào chót yêu và lấy phải một cô gái như thế, họ dễ chán nản và nảy sinh tâm lý khinh miệt cũng phải thôi.
quá phụ thuộc vào anh ấy. Mọi người đàn ông đều muốn có một người phụ nữ yêu thương, lo lắng cho anh ấy như gọi điện khi thấy anh ấy vắng mặt. Tuy vậy, nếu phụ nữ lại quá phụ thuộc vào đàn ông, lúc nào cũng muốn biết anh ấy làm gì, nghĩ gì, thì chỉ khiến đàn ông chán ngấy mà thôi. Một số chị em rơi vào lưới tình và dường như đánh mất bản thân mình, chỉ phụ thuộc vào người đàn ông. Họ quên đi tất cả gia đình, bạn bè, sự nghiệp vì bận rộn với người đàn ông của mình. Họ như bắt đầu sống cuộc sống của mình theo mệnh lệnh của người đàn ông mà quên rằng phải sống cho bản thân mình trước đã. Hay cằn nhằn, thở dài, đàn ông phải chịu rất nhiều gánh nặng mà gia đình, xã hội đặt lên vai. Không có người đàn ông nào có thể đáp ứng mọi nhu cầu của phụ nữ, mà điều tốt nhất họ có thể làm là cố gắng giúp đỡ bạn. Hãy khen ngợi khi anh ấy cố gắng đáp ứng những mong muốn, nhu cầu của bạn và khuyến khích anh ấy khi mọi thứ không như ý bạn. Đừng cằn nhằn anh ấy, ngay cả khi bạn cảm thấy anh ấy nên làm nhiều hơn cho bạn, thì hãy nói với anh ấy một cách nhẹ nhàng, yêu thương. Đừng hạ thấp anh ấy hoặc so sánh với những người đàn ông khác. Bạn sẽ làm tổn thương cái tôi của anh ấy và có thể khiến anh ấy quay lưng lại với bạn. Đàn ông chán ngấy những người phụ nữ luôn muốn thay đổi họ, buộc họ vào khuôn khổ theo ý thích của bản thân. Ngược lại, đàn ông yêu phụ nữ khiêm tốn và tôn trọng họ. Ví dụ, nếu bạn không vừa ý với cách ăn mặc của anh ấy khi xuất hiện ở nơi đông người, thì hãy thử mua vài bộ đồ cho anh ấy, thay vì bắt anh ấy phải ăn mặc theo cách bạn thích. Phụ nữ luôn muốn làm mọi cách để thu hút và giữ chân người đàn ông của mình. Tuy nhiên, một số điều chị em thường làm lại phản tác dụng.